No, I'm just showing this, and then I will go to everybody's place to see if they have questions. You're gonna do the open studio. Okay, here you go. Okay, Yeah, Mike. thank you. So this is the engineering part of the day, even though we're just chock full of architects. I'm glad to see the architects here, though, because as Joe says, the architects aren't as interested in the design of high efficiency buildings as engineers are. Đây là cái phần của kỹ sư, phần thuyết trình về của kỹ sư trong cái bản thuyết trình hội thảo này. Thì tôi alo, thì tôi rất là vui vì hôm nay có sự tham dự của các kiến trúc sư về trong cái việc là thiết kế tòa nhà năng lượng hiệu năng quả năng lượng cao. Kyle here works with me and helped develop these slides. Anything that's wrong on them is his fault. The good stuff's mine. Tôi và Khánh đã cùng thiết kế cùng nhau thực hiện những cái slide này, và nếu có cái gì đúng thì là cổ phần của tôi, còn cái gì sai là do lỗi của Khánh. So, why am I here? I've spent my whole career in the United States until the last few years trying to reduce energy use in buildings. Tôi đã dành cả sự nghiệp của mình để giảm cái phát thải giảm cái tiêu thụ năng lượng ở Mỹ. So this is the population of the United States. This is the population of Vietnam, and this is 25 or so countries around the world. Đây là cái biểu đồ về cái số lượng dân số của các nước trên thế giới. Thì ở đây là của Mỹ và bên cạnh là ở Việt Nam. This is how hot it is in different parts of the world. Cooling degree days, base 18. This is a measurement of how hot it is. This is the United States. It's fairly cool. This is around the world, and this is Vietnam. Đây là cái biểu đồ về cái khoảng thời gian cái độ lạnh nóng hay lạnh, mức nóng lạnh của khí hậu từng nước. Thì ở đây là ta thấy ở Mỹ là khá là mát, còn ở Việt Nam thì rất là nóng. Cái mức độ nóng rất là cao. So if you take the amount of energy used in air conditioning buildings in the United States, you take the population, and you take how hot it is, you can develop a metric called person cooling base United States. Nếu mà chúng ta lấy cái số lượng dân số nhân với cái lượng lạnh ngày trên mức 18 độ C thì chúng ta sẽ ra được cái số lượng tổng cái năng lượng tự lạnh tiêu thụ ở từng nước. And what it tells us is that the people in Vietnam started using the energy for air conditioning the way we do in the United States, that you would use the exact same amount of energy for air conditioning as we do in the United States, because it's hotter here. Do là cái số lượng, mặc dù là ở Việt Nam thì mới bắt đầu sử dụng điều hòa không khí, khí, tuy nhiên thì cái lượng năng lượng tiêu thụ cho hệ thống điều hòa không khí đấy đã tương đương ở Mỹ. And we use 8% of the total energy just to air condition in the United States. Chúng tôi và ở Mỹ thì chúng tôi sử dụng đến 8% năng lượng cho tổng tiêu thụ năng lượng cho hệ thống điều hòa. So if no matter how much I save if I stay at home, if the rest of the world starts using energy the same way we do in America, I won't make any difference. So I have to travel now and go to Vietnam and India and China and around. But that's what we have to do to slow down the energy use in buildings. Nếu như mà tất cả các nước còn lại mà sẽ sử dụng như năng lượng giống như Mỹ thì cái mức tiêu thụ năng lượng theo cái biểu đồ sẽ khác với biểu đồ này và sẽ tăng lên. Và đó là lý do tại sao tôi đi đến các nước như là Trung Quốc, Ấn Độ, Việt Nam để mà thực hiện những cái thuyết trình này. They calculate that for 169 countries, they'll use 40 times the energy that we do now.
So that bathtub that Joe showed is getting fuller and fuller. Nếu mà theo tính toán của chúng tôi, nếu mà 169 quốc gia còn lại trên thế giới mà sử dụng cái mức tiêu thụ năng lượng cho tương đương với Mỹ cho cái hệ thống điều hòa nhiệt độ, cho hệ thống điều hòa không khí, thì cái mức tiêu thụ sẽ tăng lên gấp 40 lần. So I'm going to try to describe a method for using life cycle costs to decide the best systems to use in buildings. Ở đây tôi sẽ trình bày cái cách tính toán cái tổng chi phí phòng đời của công trình, của hệ thống. First, Joe showed this slide, but we need to run our models very early in the project. We don't need to start down here where we're selecting the HVAC equipment. We need to start way up here where we're defining needs and deciding how to design the building. Theo cái slide này thì đã được ông Joseph thuyết trình buổi sáng, nhưng mà cái việc cần thiết là cần tiến hành mô hình hóa năng lượng cho công trình ngay từ bước ban đầu, chứ không phải là bắt đầu từ cái bước thứ tư như là mọi người hay sử dụng để lựa chọn hệ thống điều hòa không sau khi đã qua tất cả các bước ở trên. What we should do is run a model at the first of the design and divide up the energy used in the building between the different people working on the design, the lighting designers, the architects, the engineers. Cái việc đầu tiên chúng ta phải làm là tiến hành mô phỏng năng lượng của tòa nhà, cái mô hình ban đầu ý tưởng của tòa nhà, để tìm ra những cái tải mà sử dụng trong công trình. Làm việc này phải cần được thực hiện với cả kiến trúc sư, kỹ sư chiếu sáng và kỹ sư cơ khí, kỹ sư điều hòa không khí. So the architects would be responsible for the skin of the building. The lighting designers would be responsible for the lighting, and the mechanical engineers would try to reduce the outside air load. Thì kiến trúc sư sẽ chịu trách nhiệm cho những cái liên quan đến cái mặt đứng, thiết kế mặt đứng của công trình. Kỹ sư điện sẽ chịu trách nhiệm về thiết bị và phần chiếu sáng, và kỹ sư điều hòa sẽ phụ trách về cái phần cấp khí tươi. When we do that, we develop goals for each one of the products, the windows, the SHGC. We develop goals for reducing the energy use of each of the different materials until we get a total savings of 27% or more. Xin lỗi các bạn ở đây. Và sau đấy chúng ta thực hiện từng bước thay đổi để mà với nhằm mục đích là giảm cái tiêu thụ năng lượng của so với mô hình cơ sở đi, và nhận được cái mức giảm cuối cùng. One of the ways, a good way to do this is to have a goal setting charrette, which is a meeting where everyone involved in the project gets together and decides how best to solve the problems of energy use in the buildings. Và sau đấy là cả nhóm họ tập hợp lại để thực hiện đặt ra cái mục tiêu. And everyone, the owner of the building, all the designers agree on what type of goal we're going to set, whether normally it's a goal of milliwatts per square meter per year. Cái mục tiêu thông thường nhất sẽ là cái số kW giờ trên mét vuông một năm, cái mức tiêu thụ năng lượng tính theo diện tích. And the technique I want to introduce is called technical potential of a measure. Và cái kỹ thuật, cái phương pháp thực hiện là cái kiểm tra cái tiềm năng kỹ thuật. So it is the minimum level of energy consumption
possible for a building given today's technology, excluding renewables. Thì đấy được gọi về định nghĩa thì đây là cái mức năng lượng tiêu thụ thấp nhất có thể cho một công trình với những cái công nghệ hiện mới nhất hiện nay, ngoại trừ cái năng lượng tái tạo. It allows us to look at the building differently and to take the limits off usually imposed by industry benchmarks and other preconceived notions. Và tại sao chúng ta phải thực hiện những cái này thì là do cái việc thay đổi do những cái cách khi thay đổi thì chúng ta sẽ phải rất chú ý đến những cái yếu tố quy định tiêu chuẩn. So this is a pump, for instance. Example is a pump. So you start with the current design of the pump, how much power it uses. And then you say, well, what if I used better control valves? What if I used large pipe and lowered the pipe friction? What if I used long radius fittings and lowered the friction? What if I reduced the static head, if there is any static head on the pump? If I did all the things you could possibly do, you would get to a theoretical minimum energy use for the pump. Và với đây là ví dụ về việc giảm công suất cho hệ thống bơm. Thì ở đây là cái thiết kế hiện tại. Nếu chúng ta làm giảm được cái trở lực do cái tạo của trên đường ống của hệ thống van, trở lực áp suất tốn áp suất của van điều khiển của đường ống của cái hệ của tê cút và của cái áp suất tĩnh thì chúng ta sẽ được cái mức độ tiết giảm năng lượng tiêu thụ thấp nhất trên lý thuyết. You do all of these without thinking about what it costs or whether you can actually do it for the project. Và chúng ta sẽ có được thông tin về giá và những cái gì chúng ta có thể thực hiện cho dự án. Then you come back and I don't guess you come back here. Okay. You come back and you say, I got 65% savings by doing everything possible. Ở đây chúng ta tính toán đến mức là chúng ta có thể tiết kiệm được 65% tiêu thụ với tất cả các biện pháp có thể. But I can't really do everything that's possible. There are constraints. And the constraints, you wait till the end to add them back in. Nhưng mà tuy nhiên vẫn còn có các hạn chế nhất định trong việc thực hiện tất cả các biện pháp đó. So the implementable minimum is quite a bit larger than the technical minimum because of the constraints. Và sau khi loại trừ các khó khăn đấy thì chúng ta còn cái đến mức là có thể thấp nhất có thể thực hiện được. So you have a potential of saving 67%, but 29% of that is not cost effective, and so you end up only saving going from 30,000 BTUs per square foot. Up to 57. Và như ở đây thì là tiềm năng kỹ thuật thì có thể giảm được 67%. Tuy nhiên là do 29% không thể thực hiện được hay không có hiệu quả về chi phí, thế nên là mức thực hiện được chỉ lên giảm được khoảng 27% thôi. Again, if we look at all of those things we can do to the building, we reduce those energy savings, but we still get a 38% reduction from what our technical minimum was. So it's a method to not think about what it costs or whether you can do it until you get all the possibilities down, and then you start eliminating them instead of throwing them out at first. Và ở đây chúng ta thấy là mặc dù sử dụng rất nhiều cái biện pháp khác nhau thì cái mức tiêu thụ ở đây chỉ được 38%. Và cái thực hiện của cái này chúng ta phải thực hiện trên cơ sở là việc là tính toán kỹ cái mức chi phí và không chỉ It's a technical
It's a good technical approach, but it also is a sales approach, because when you go to the owner, you can show them all these things that they could possibly do and all the things you're not doing because of cost and other constraints. And then you get them on your side saying, well, they've already eliminated all these other things. We can do the ones they're suggesting or the ones they recommend. And so it's better than coming in. They're always going to take something away. So you'll reduce the number of things they won't let you do. Khi bạn đến gặp chủ đầu tư thì bạn phải trình bày rõ với chủ đầu tư những cái biện pháp bạn khuyến cáo thực hiện và những cái biện pháp mà bạn thấy là không cần thiết do những cái rào cản hay là lý do về chi phí, và không cần thiết là phải nói hết tất cả các biện pháp ra, và để sau đó chủ đầu tư nhìn thấy cái chi phí tăng lên thì họ sẽ không cho bạn thực hiện công việc tiết kiệm năng lượng nữa. Once you identify all your measures, you have to do a very good job of combining them into bundles and testing the influence they have on each other. Khi bạn tiến hành các biện pháp tiết kiệm các giải pháp tiết kiệm năng lượng thì bạn có thể thực hiện nó theo một gói các giải pháp và sau đấy tiến hành phân tích độ nhạy để kiểm tra lại cái kết quả thực hiện khi cùng thực hiện nhiều giải pháp cùng một lúc. Tôi xin lỗi, sorry. Tức là cái phần của ông Mac nói lúc nãy thì tôi xin đính chính lại, tức là ý của ông Mac là khi mà chúng ta xác định các cái phương án mà có thể thực hiện được tiết kiệm năng lượng mà tiết kiệm đến 67% ấy, thì là chúng ta làm cái việc đấy mà không cần quan tâm đến chi phí. Và sau đó chúng ta, cái ông ấy nói đấy là đấy chính là cái công cụ, ngoài công cụ kỹ thuật, nó là cái công cụ mà chúng ta bán hàng và chúng ta mang toàn bộ những cái phương pháp đấy đến nói chuyện với chủ đầu tư thì chắc chắn là lúc đấy nó mới ra được các cái hạn chế nhất định, ví dụ như hạn chế về chi phí, hạn chế về kỹ thuật vân vân, thì lúc đấy chủ đầu tư họ sẽ gạt đi một vài cái phương án nào đấy, thế và từ đó chúng ta mới ra được cái phương án, những cái biện pháp mà có thể thực hiện được khi mà có các cái rào cản về chi phí hay là về kỹ thuật triển khai gì đấy, lúc đấy chúng ta mới quay được về cái mức là 57%, tức là mức 67% là cái mức mà bất kể là chi phí nó là bao nhiêu chúng ta phải xác định ngay từ đầu ấy đã. These measures, many times one measure will reduce the savings of another measure once you combine them. And you need to make sure you're not over-promising the savings. When you combine two measures, they influence each other and reduce the savings, and you have to be careful not to promise something you're not giving. Khi mà bạn thực hiện nhiều cái biện pháp giảm một lúc thì cái mức độ giảm khi thực hiện cả gói biện pháp này thì có thể không được như là từng cái biện pháp thực hiện cùng một lúc. Thế nên là bạn rất phải cẩn thận về việc này. So now we're going to go into HVAC, which is the biggest energy user in the building. Và bây giờ chúng ta chuyển sang phần điều hòa không khí, là cái phần tiêu thụ năng lượng nhiều nhất trong tòa nhà. Most buildings. Trong hầu hết tất cả nhà. We're going to look at a 4-story office building that can be built any place in the world. The owner of this building wants to shorten the design time and the design cost. So we'll try to take an engineering approach to simplify the design calculations. And the building already has a very good envelope that minimizes the climate effects, except for how much outside air, and the lighting has been optimized. It doesn't say that. I said that. How did the architect reduce the loads on the HVAC? Oh, we're going the wrong way. They got a preview. The architect, whoo, how far back do we go? Well, probably the two slides are different. So the architect, Joe is asking the architect's influence on HVAC. And the architect is responsible
for the envelope. He has a large impact on the lighting. He has a large impact on the infiltration. So when the architect, whatever he does to a building lasts for 35 years or longer. And it costs no more energy. It's first cost only. So it's the best thing you can do is spend a little extra money on the architecture and mainly make him take all the windows out of the building and just put brick walls. And anyway, that would he is a big influence on the way we use energy. Tức là ý của ông Joe muốn nhắc với cả ông Mike ở đây, tức là đánh giá rất là cao cái vai trò của kiến trúc sư ngay từ thiết kế ban đầu là phải giảm tải cho toàn bộ công trình, tại vì bất kể một cái phương án thiết kế nào của chủ công trình thì ngay từ đầu nó sẽ ảnh hưởng đến cái công trình đấy trong vòng 30 năm về sau. Do vậy là thậm chí trước khi chúng ta nghiên cứu về vấn đề điều hòa không khí thì kiến trúc sư phải rất cẩn trọng trong vấn đề thiết kế vỏ bao che cũng như là thẩm thấu vân vân của tòa nhà. Most of my life, the lighting and the HVAC were both used about the same amount of energy in a building. Khi mà đầu tiên thì ở những cái thời điểm đầu tiên thì cái tiêu thụ năng lượng cho ánh sáng và điều hòa không khí thì là khá tương đương nhau. And now the lighting has gotten so good that the HVAC in general is the biggest energy user. Và bây giờ thì là phần chiếu sáng đã giảm được rất là tốt và bây giờ cái phần tiêu thụ năng lượng lớn nhất thì là thuộc về điều hòa. Did you do these words yet? Okay. Tiếp theo là cái việc tìm hiểu cái mô hình bằng cách phân tích một mẫu nhà điển hình. Thì đây là một văn phòng 4 tầng có được được xây ở bất kỳ đâu trên thế giới, và chủ đầu tư thì yêu cầu về cái việc giảm thời gian và chi phí thiết kế. Cái phương pháp được thực hiện ở đây là việc đơn giản hóa cái tính toán thiết kế, và cái biện pháp được đưa ra là thiết kế vỏ công trình hiệu suất cao để hạn chế ảnh hưởng của khí hậu, trừ cái lượng gió tươi cấp vào công trình, và biện pháp cuối cùng là tối ưu hóa chiếu sáng. So Joe has shown you a map of the climate zones in the United States, and I think he might have shown you this map also. But this is Vietnam, and this is the climate zones that ASHRAE set up. Đây là cái bảng đồ phân chia về cái vùng khí hậu theo tiêu chuẩn ASHRAE 169. The hottest climate zone in the world is climate zone OA, which is down here at Ho Chi Minh. Đây là cái chia cho cái khu vực Hà Nội, nhiệt độ ngoài trời, phân vùng khí hậu ngoài trời, nhiệt độ ở Hà Nội và ở thành phố Hồ Chí Minh. Hanoi is, because it's a dense city, jumps up to a 1A, which is the second hot and humid. A's are hot, are humid, B's are dry. Hà Nội là do cái dân số tập trung thì nên là ở cái bị đặt vào vùng khí hậu 1A là khu khí hậu rất nóng ẩm. The 2A is also hot and humid, and the purple is very hot and humid, 1A. So all of Vietnam falls in about 3 categories, climate zones. Và ở phía dưới thì cái điều kiện khí hậu nó nóng ẩm, còn cả nóng ẩm hơn, và toàn bộ khu Việt Nam thì phân chia thành khoảng 3 vùng khí hậu khác nhau. So if we divide the climate zones again, the climate zones are defined by the heating and cooling degree days. We used those a minute ago to describe how much energy used. Again, we're using cooling degree days and heating degree days to develop the climate zones. Ở khu vực khí hậu Việt Nam thì nếu tính theo cái độ lạnh ngày thì chia thành 3 cái khu vực, 3 cái mức khác nhau. So if it's cold, your climate zone 7, you have a lot of heating degree days. In Vietnam, you don't have many heating days, so you're in this column all the time. Theo cái trục hàng ngang thì là cái độ nóng cần sưởi, nhiệt độ sự nóng ngày, thì ở Việt Nam thì cái khí hậu khá là nóng nên độ sưởi nó khá là thấp, số giờ độ sưởi ngày nó khá là thấp. Mike,
Yes. Maybe we need some definition of cooling degree days and heating degree days. So a cooling degree day, base 50, means that for every degree above 50 you are on a day, that's 1 cooling degree day. If you're 60, it's equal to 10 cooling degree days. So if you're 70, you get 20 cooling degree days for each day. So you're, now I use Fahrenheit, so you're going to have to convert. Ok. Ở đây This is cái khái 50, niệm độ this lạnh is ngày và 50 độ sưởi centigrade. ngày là khi các bạn nhiệt độ trung bình ngày đấy nó vượt quá cái mức, ví dụ ở đây 50 độ F đây khoảng 10 độ. Khi mà nhiệt độ ngày trung bình ngày nó vượt qua là 18 độ thì cái cooling degree day của ngày đấy, cái chế độ lạnh ngày của ngày đấy sẽ là 8. Và khi tính tổng lại cho cả năm thì chúng ta sẽ ra cái gọi là khái niệm nhiệt độ lạnh ngày. Và khi mà sưởi thì là ngược lại, thì là khi mà nhiệt độ ở ngoài trời nó ở dưới một nhiệt độ nó dưới mức ví dụ là khoảng 8 độ thì cái heating degree day ngày tính ở 50 là 10 độ C, tương đương với 10 độ C, thì nó sẽ vào khoảng là 2 độ. Thì khi bạn tính tổng của từng cả ngày đấy cho trung bình ngày đấy cho cả năm lại thì bạn sẽ ra được cái số lượng cooling degree day và heating degree day đấy. So Hanoi, there's 365 days in a year, but Hanoi has over 9,000 cooling degree days. Ở Hà Nội thì cái độ lạnh ngày nó lớn hơn khoảng lớn hơn 9.000. And by having over 9,000, it makes it a 1A climate zone. Và khi mà độ lạnh ngày dưới khoảng 10.800 thì sẽ được xếp vào loại vào cấp nóng, cấp khu vùng khí hậu 1A hoặc B. Ho Chi Minh has about 11,700, so it is a 0A climate zone. Hồ Chí Minh cái độ lạnh ngày khoảng 11.700 thì sẽ được xếp vào giá trị 0. Độ nóng ngày, độ lạnh ngày. Độ lạnh ngày tức là cần làm lạnh đi. Ở đây không mọi người ký là độ lạnh ngày là cần làm lạnh đi, còn heating là cần sưởi lên. Tức là những ngày mình cần phải làm mát gì? Cần làm mát, tức là trừ đi lúc nãy nói là 18 độ trừ đi 10 thì cái cooling degree đây là 8. Tức là cần làm lạnh đi, bạn cần giảm từ 18 độ xuống là lệch nhau để làm lạnh đi. Xong rồi một năm có bao nhiêu ngày như thế thì nhân lên nữa đúng không? Đấy, thì nó mới ra là số 9.000 hoặc là 11.000. Ví dụ như là cái khu vực của bạn ở đây có nhìn thấy những cái khu vực ở New York ở Mỹ là những cái vùng ôn đới thì cái độ lạnh ngày nó sẽ giảm đi. Tức là ít ngày cần làm mát hơn. Ít ngày cần làm mát hơn và cái chênh lệch nhiệt độ giữa cái điểm của chúng ta đặt, ví dụ ở đây là CD 50 là cái lượng lạnh là tính là 50 độ F là khoảng 10 độ C, là số ngày cả nhiệt độ trong trung bình ngoài trời lớn hơn 10 độ C thì bạn trừ đi lấy cái số nhiệt độ trung bình đấy, bạn trừ đi 10 và bạn ra cái con số đấy và cộng dần lại thì sẽ ra được cho cả năm. Okay. Có một cái trang web của bên Mỹ họ tính cái cooling degree days với lại heating degree days này là hình như là cái trang coolingdegree.net. Có coolingdegree.net có hiện nay có rất nhiều nguồn. Thì có một cái nguồn nữa là tiêu chuẩn ASHRAE 169 2013 này, bản thân của họ cũng có các thông tin về khí hậu để sử dụng trong việc cái tính toán điều hòa và tính toán cái năng lượng tiêu thụ cho hệ thống điều hòa trong cả năm. But other than having a and a B, the climate zones don't look at humidity, only dry and wet. Tuy nhiên cái phân vùng khí hậu này thì không có định lượng chi tiết cho cái việc ẩm hay không, mà chỉ có đánh giá là độ ẩm hay là không, khô hay thôi. So if we take the office building, the 4-story office building, and we run a model in each one of the cities that represent a different climate zone, including 5 cities in Vietnam, then we look at the cubic meters per hour of air per meter squared, and the cubic meters per hour per kW of cooling, and use those metrics to divide out the different cities.
Ở đây thì là chúng tôi chạy cái mô hình tòa nhà 4 tầng cho các thành phố khác nhau tương ứng với ở các vùng khí hậu khác nhau, và cho ở đây thì có 5 thành phố của thành phố năm thành phố ở sáu thành phố ở Việt Nam. Thì ở đây cái giá trị chúng tôi nhận được ở đây là cái mét khối giờ trên mét vuông là cái lưu lượng khí cần cấp vào cho 1 mét vuông sàn của tòa nhà, và tương ứng đấy mỗi mét khối khí đấy thì được cho bao nhiêu kW. Yeah. KW lạnh là công suất lạnh. This is how much air per square meter. This is how much, that should be a square here. This is how much cooling per square meter. Đây là cái giá trị là bao nhiêu cái lượng khí cấp cho 1 mét vuông, và đây là bao nhiêu cái lượng lạnh cho 1 mét cần cho 1 mét khối không khí. You can see the hotter is in red. Well, I'm running them from climate zones from the hottest to the coolest as we go down. Ở đây tôi chạy cho cái vùng khí hậu từ nóng nhất xuống lạnh nhất. So if I show it on a graph, it may be easier to see. This is Vietnam. This is in your mountainous region. So the amount of air per square meter varies with the altitude, not with the heat of the place of the location, but with how high it is above sea level, the altitude. Maybe it's the parts of the how low, which is meaning of the low. Sea level. Sea level. The amount of air we put in per square foot has more to do with the amount of air with the altitude, because it takes more air to cool the higher you're above sea level. But I have to describe the density of air. The density of air is less the higher you are on a mountain. And so the fan has to push more air. You have to have more cubic, what do we call these things? You have to have more air delivered to do the same amount of cooling. Ở đây thì ông muốn giải thích thêm về cái việc là cái độ dày, độ đậm đặc của không khí. Thì nếu ví dụ như ở trên núi thì chúng ta sẽ do cái độ tỷ trọng của không khí nó thay đổi do độ cao. Thì ở trên núi chúng ta sẽ cần cái lượng không khí lớn hơn để mà chuyển để làm lạnh, lớn hơn so với ở dưới mặt đất, ở dưới đất liền. It's important to know because as you size fans, if you ever do a project that's high in a mountain, you'll have to size your fans differently. You'll have to adjust for altitude. Và khi mà chúng ta thiết kế chọn quạt cho những cái đặt ở những cái vị trí ở trên khu vực thảo nguyên này, trên cao, núi cao, thì cái lượng kích cỡ quạt nó sẽ phải khác đi sau khi chúng ta đặt ở dưới khu vực đồng bằng, thiết kế ở khu vực đồng bằng. So, but if you look, this is not a big spread. 7.5 per cubic meter. Cubic meters per hour per square meter to 9.5. So not a big change. Và ở đây khi mà đối với các khu vực đồng bằng như ở đây thì chúng ta có thể thấy là cái lượng không khí cần thiết để cho 1 mét vuông khối không khí giờ trên 1 mét vuông thì khá là gần nhau. The bigger change is in the square meters per kW cooling. It goes from 120 to 190 square meters per kW of cooling. Cái thay đổi lớn nhất là cái lượng không khí để cấp trên lượng lạnh cấp trên không khí, trên 1 mét khối không khí. It's being corrected as a square on purpose, and I apologized a minute ago for that. It's a square. Square? It's area. Area? Yes. Here or here? Here. This is area per kilowatt. Area square of met. It's how many square meters each kW will cool. Và đây cái lượng không khí cấp theo lượng lạnh theo cái mét vuông tòa nhà. The humid areas are the areas that take
that have fewer square meters per kWh. The less humid areas are the ones that you can use less cooling. That's because it takes more kWs. There's more kW cooling in this building than there is in the building that's less humid. Với các vùng không khí nó bị ẩm thì cái lượng lạnh cần thiết để cho một mét vuông cho một mét khối không khí và mét vuông nhà thì nó lớn hơn so với cái khu vực mà khô là mát hơn. Ví dụ như đây là so sánh giữa 5 thành phố Hà Nội, Cần Thơ, Thành phố Hồ Chí Minh, và so với ở đây là điểm trên cao là Đà Lạt. So what we found in trying to build this one office building any way in the world, any place in the world, is all we had to think about was what the elevation above sea level was and how humid the location was. Và khi mà chúng ta thực hiện cái việc mô phỏng ở các thành phố, các vị trí khác nhau, địa điểm khác nhau trên thế giới, thì chúng ta cần phải quan tâm đến cái thứ nhất là cái độ cao của cái thành phố đấy, thứ hai là cái độ ẩm của cái mức độ ẩm của khí hậu ở khu vực đó là như thế nào. So the point is that you, in one of the most humid locations in the world, have to worry more about humidity than anything else. And when we design HVAC, it's not the temperature, it's the humidity. Và khi thiết kế cái hệ thống điều hòa không khí ở các khu vực nóng ẩm thì cần quan tâm đến độ ẩm trước nhất hơn là bất kỳ một cái thông số nào. And as an engineer, I like to look at dew point when I talk about humidity. Và khi nói về độ ẩm như một kỹ sư thì tôi quan tâm đến cái nhiệt độ điểm xương của không khí. Many people talk about relative humidity. That's the weatherman. They use that. We use it sometimes, but dew point is a better measure. Khi mà nói về độ ẩm, rất nhiều người nói về độ ẩm tương đối, độ ẩm phần trăm tương đối, nhưng mà đấy là của cách nói của cách sử dụng của những người làm dự báo thời tiết, còn với kỹ sư thì quan tâm hơn đến nhiệt độ điểm xương. So dew point is constant. And relative humidity changes with the temperature of the air. Cùng với một nhiệt độ điểm xương giống nhau thì cái độ ẩm tương đối sẽ thay đổi khi mà nhiệt độ bầu khô, nhiệt đo bằng nhiệt kế nó tăng lên hoặc giảm đi. So relative humidity, this pi is how much water this circle could hold. This circle of air can hold this much water. Ở đây là cái khối lượng hơi nước lớn nhất mà một mét khối không khí có thể chứa được. So it is 50% relative humidity because it's half the water it could possibly hold, it's holding. Cái mức độ ẩm là tương đối là 50%, tương đương với ở cái lượng không khí, lượng hơi nước trong không khí hiện nay đang đạt mức 50% so với cái lượng tổng lượng hơi nước lớn nhất mà khối lượng không khí đấy có thể chứa. As you cool the air down, the amount of water stays exactly the same, but the amount of water the air can hold reduces, so it goes from 50% to 75% relative humidity. Khi mà chúng ta làm lạnh xuống 44 độ F khoảng 7 độ C, 50 độ F, 55 độ F đây khoảng 12, xuống 44 độ F là khoảng 7 độ C. Thì cái lượng không khí hơi nước nó vẫn như thế, trong 1 mét khối không khí vẫn như vậy, nhưng mà cái khả năng mà chứa được thêm nó đã giảm đi, thì do đó cái độ ẩm tương đối nó sẽ tăng từ 50 lên 75% với cùng một lượng hơi nước. And as you go to the dew point, as you go to dew point, the amount of water, the exact same amount of water becomes all the water it can hold, this air can hold, and it goes to 100% relative humidity at dew point. Và khi mà giảm xuống khoảng 4 độ, 3,4 đến 4 độ C thì cái lúc đấy trạng thái không khí đạt điểm bão hòa về hơi nước, là không thể chứa thêm một lượng hơi nước nào bổ sung thêm nào nữa. Now water will start falling out of the air if you go any cooler. Và lúc này thì không khí sẽ bị phải thải thêm nước nếu như chúng ta làm lạnh thêm.
sẽ bị đọng xương khi nào làm lạnh thêm. But through it all, the dew point has been the same temperature. Tuy vậy thì ở đây chúng ta có thấy với các trạng thái không khí khác nhau nhưng mà cái nhiệt độ điểm xương là không thay đổi. So 57 is what it's 57 is about as I remember 12. 12. So in most air conditioning systems, we supply air from the air conditioning at 12 centigrade, and that is your dew point for that supply for a normal room. That's the dew point of the air we're supplying. Với hầu hết các hệ thống điều hòa không khí thì cấp không khí lạnh ở nhiệt độ khoảng 12 độ C và đấy là cái nhiệt độ điểm xương của phòng. So let's look at some HVAC systems. The first one we'll look at for this office building, 4-story office building, typical but well designed, is a DX single zone split system. Và ở đây chúng ta có xem xét đầu tiên là cái hệ điều hòa không khí cục bộ cho một zone. In the United States, this system for that building would cost $1.7 million, and its energy would run up $57,000 per year in energy cost. Cái nhiệt độ với cái chi phí mà hiện nay đang tính toán ở Mỹ theo điều kiện ở Mỹ thì chi phí sẽ khoảng 1,7 triệu đô và chi phí năng lượng sẽ khoảng 57.000 đô la một năm. If we study that for a 15-year period, it would have a net present value of $2.5 million. Khi nếu mà chúng ta sẽ xem xét cái thời gian vòng đời là 15 năm cho dự án của hệ thống là 15 năm thì cái mức độ chi phí sẽ khoảng 2,5 đô. Now, split system is what we see around Vietnam a lot. This is the condenser outside hung on the wall and a single evaporator either hung on the wall or above the ceiling in the space. Ở đây là cái loại ở Việt Nam thì hiểu là cái loại điều hòa không khí hai cục. These systems have to be sized for the room you're in, so they do not. They're always sized for the warmest it gets in the room they're serving. Ở cái hệ thống cái công suất của cái điều hòa cục bộ này thì phải lựa chọn ở cái điều kiện cực đại của cái phòng nó phục vụ. So you have to install more tonnage than if you were putting in a VRF system or a system that was not sized for the warmest of each room. Và cái công suất này lắp đặt của cái hệ thống điều hòa cục bộ này thì nó sẽ lớn hơn cái công suất lạnh lắp đặt của các hệ thống trung tâm, ví dụ như VRV, VRF khi mà chúng ta không cần thiết kế cho cái điều kiện nóng nhất của tất cả các phòng cùng một lúc. You have to get the condensate. Anytime that you go below dew point, you make water, and you have to get that out of the building when you make condensate and reduce the humidity. Và nếu chúng ta muốn giảm cái độ ẩm trong phòng, đảm bảo cái độ ẩm trong phòng thì chúng ta phải tiến hành khử ẩm cho không khí trong phòng bằng cách là làm ngưng tụ cái độ ẩm, lượng hơi nước trong không khí. This is a problem because it can grow mold and cause you trouble if you don't get it out properly. Nếu mà chúng ta không khử đảm ẩm được trong phòng thì sẽ dẫn đến cái sự phát triển của nấm mốc. You also have to worry about outside air. If you're going to supply outside air to make the space seem fresh, you have to bring it in from its own ductwork just for outside air or some other method. Và khi chúng ta cấp không khí tươi vào phòng thì chúng ta phải kiểm tra cái độ ẩm của không khí để kiểm tra cái có cần khử ẩm không. One of the things we can do about the outside air is to add a dedicated outside air system, a DOAS we call it. I don't know what you would call it. Khi mà chúng ta một cái biện pháp khác là chúng ta có thể cấp không khí tươi đã qua xử lý qua bộ xử lý không khí gọi là PAU, ở Việt Nam hay gọi là PAU hoặc là có thể gọi là AU. This would bring outside air to each room separately and normally
that outside air is already conditioned to be the same temperature as the room and less humidity as than the room has. Và thông thường thì khi đã qua cái bộ xử lý không khí khí rồi thì cái nhiệt độ không khí ngoài trời đã được làm lạnh xuống cái nhiệt độ phòng và cái độ ẩm sẽ thấp hơn. So that now the single zone split system does not have to make water, it does not have to dehumidify. Và trong trường hợp đó thì các hệ thống làm lạnh cục bộ bên trong phòng thì sẽ không cần phải là khử ẩm nữa. If you add this dedicated outside air system to the first cost, you raise it to over $2 million. You reduce the energy cost down to $52,000, but your net present worth is now $2.8 million. Nếu mà chúng ta sử dụng bổ sung với bộ xử lý không khí tươi thì cái chi phí sẽ tăng lên 2,1 triệu đô, nhưng mà chi phí vận hành sẽ giảm xuống khoảng 52.000 đô một năm. Và cùng với vòng đời 15 năm thì cái mức suất đầu tư nó có lên khoảng 2,8. So as we went through, the advantages of a split system are low first cost. It's easily maintained because it's a very simple system. It can keep replacement parts, units, so you can just have some replacement units that you could put in quickly and anybody can work on it. And it minimizes the amount of square foot you use for HVAC systems in your building. Về ưu điểm của hệ thống này là chi phí đầu tư ban đầu thấp, bảo trì đơn giản và có thể dự trữ thay thế thiết bị ngay tại nơi sử dụng, và cái không gian lắp đặt yêu cầu là thấp nhất. The negatives are that you have two pieces of equipment for each room that you put one of these in. Many pieces of equipment to maintain. Lots of filters and things to take care of. Về cái nhược điểm đầu tiên là có rất nhiều cái chi tiết về cần phải bảo trì, ví dụ như là cái bộ lọc. It's the highest energy cost we'll look at today. Và cái mức độ tiêu thụ năng lượng là cái lớn nhất. And you have to put those condensers near the room, so you have them hung outside the building in sometimes unsightly locations. Và lúc đấy chúng ta phải đặt cái dàn nóng gần cái vị trí dàn lạnh. Do đó thì có thể sẽ khiến cho cái Sorry, I couldn't hear you, Joe. Maybe not. Does everyone know what we're talking about when I've told about a split system? So Joe doesn't know, but as I said earlier when he was doing something else, it's the units that are hung on the wall inside, and the condenser is the one that's hung on the wall outside. And we talked about that just a little bit ago. But anyway, everybody recognizes a split. Most of you have one at your house or your apartment, correct? Và ở đây thì ông Mark lưu ý là chúng ta bắt buộc phải đặt dàn nóng ở bên ngoài, do đó treo dàn nóng bên ngoài có thể ảnh hưởng đến cái mỹ quan của công trình. Or do we understand what I'm talking about as far as this unit? Lúc nãy thì ông Joseph với ông Mark thì có hỏi trao đổi về cái việc là liệu kiến trúc sư có thể tìm ra những cái vị trí thích hợp để đặt cái dàn nóng hay không, thì ông Mark quan tâm đến cái khoảng cách giữa cái dàn nóng và dàn lạnh, nó bị hạn chế khi sử dụng điều hòa cục bộ. Yes. Joe, he could be right once in a while. You never know. So we'll move on to the next system, but if you have any questions on this, we are to stay here till we all understand that the condenser is the outside part with a fan blows. Inside part is the evaporator. Để giải thích rõ hơn thì ông Mark có giải thích là cái dàn nóng bên ngoài thì có bao gồm dàn giải nhiệt và máy nén, còn dàn lạnh bên trong thì bao gồm có dàn bay hơi, dàn làm lạnh bay hơi và quạt.
The next, Cái phần này nó hơi khó một chút nên là các anh nếu mà các anh có câu hỏi thì cứ ghi ra giấy, tại vì tôi cũng đã thu thập ở đây được 4-5 câu hỏi rồi, các anh cứ tiếp tục đi ạ. Thế còn nếu không thì anh hỏi luôn cũng được ạ, hoặc là ghi ra giấy cũng được. Ở đây có ai có câu hỏi gì không? Lúc nãy ông cũng muốn là xem là làm rõ với mọi người là có cái thắc mắc gì. Có thì chỗ nào thắc mắc thì các anh hỏi luôn thì nó cũng tốt hơn. Yes. We have questions here, but it's for after. we have questions Yes. for me, But not for you directly. So. for architects. Well, don't interrupt me. I'm on a roll. Architects. All right. We'll get to a stopping point in just a minute. Let me get through the systems. So, the second system we'll talk about for this office building is a DX VAV system. Now, a DX VAV system has air handlers somewhere in the building, sometimes on the roof. Cái hệ thống thứ hai được đề cập đến là hệ thống sử dụng điều hòa điều trung tâm thay đổi lưu lượng, sử dụng dàn lạnh ga, chạy bằng ga, và thông thường thì có thể được đặt ở trên mái của công trình. And an air handler is a large evaporator, just like what we talked about a minute ago being hung on the wall. This is just a bigger version of it. Still has the same parts. Still has the same cooling coil, fan, filter. Mặc dù cái hệ thống này nó đặt hoàn toàn ở bên ngoài, tuy nhiên thì các bộ cấu kiện nó sẽ vẫn y hệt như cái làm lạnh thì vẫn y hệt như các hệ thống ở trước, là phải có bộ dàn lạnh dàn giải nhiệt. The condenser, the thing outside, will be bigger. You'll see it. Cái phần giải nhiệt nó sẽ lớn hơn. The fan inside this system will be a variable volume fan, and it'll have a variable speed drive with it. Và cái quạt lắp đặt ở bên trong để cấp lạnh vào trong phòng thì sẽ phải có khả năng thay đổi lưu lượng. So you can reduce the amount of energy because the fan can slow down as each room needs less air. Và khi mà các phòng cần ít không khí lạnh hơn thì cái quạt này có thể giảm được tốc độ, qua đó thì tiết kiệm được cái năng lượng tiêu thụ. Before, when we had one fan per room, we couldn't slow them down. Now, when this room needs less air and that room needs more air, the same fan can move the air between them, so it saves energy. Với các hệ thống cục bộ thì chúng ta mỗi phòng có một quạt riêng, do đó chúng ta không thể là hỗ trợ lẫn nhau được. Nhưng mà khi ở đây có một quạt chung duy nhất thì khi một phòng cần ít đi và một phòng cần nhiều hơn thì nó sẽ có sử dụng một quạt chính ít hơn, một quạt ít thì sẽ tiết kiệm hơn. That's the main advantage of this system, as it serves many spaces, and as each space peaks or does not need so much cooling, it still can stay about the same amount of energy use. Và lúc đấy thì chúng ta có thể tiết kiệm được năng lượng khi mà các phòng giữa các phòng khác nhau, cái điều kiện tải đỉnh nó khác nhau, ở các khoảng thời gian khác nhau, thì lúc đấy cái lượng tổng công suất của quạt nó sẽ giảm đi ở tại thời điểm đó. So the first cost is about the same as the DX systems. We use less energy per year. Và khi đấy cái chi phí đầu tư ban đầu sẽ là thấp hơn và chi phí tự vận hành nó sẽ cũng giảm đi. So this has the lowest absolute first cost. It's the lowest life cycle cost with the man-controlled ventilation. I explained that to you in a minute. And it's got the lowest maintenance cost. Về cái ưu điểm của hệ thống này thì là chi phí ban đầu là thấp nhất và chi phí vận hành cũng là thấp nhất nếu như sử dụng cái thông gió chiến lược thông gió theo yêu cầu, theo tải, và chi phí bảo trì cũng là thấp nhất. Demand-controlled ventilation is a way to reduce the amount of outside air supplied to each room based on how many people are in that room.
Và cái việc nhưng mà nó có nhược điểm là cái việc mà thông gió nó không hiệu quả, thông gió cấp gió tươi vào trong công trình nó sẽ không hiệu quả. So at lunch, when Joe and I were by ourselves in this room, a normal system would supply the same amount of outside air as when all of you are in this room. Khi mà với các hệ thống cục bộ thì sẽ cái lượng không khí tươi cấp vào phòng nó sẽ là giống nhau. But a system with demand controlled ventilation would not supply this outside air. It would just supply enough outside air for Joe and I. Và tuy nhiên thì trong với một hệ thống trung tâm thì nó chỉ cấp gió tươi hiệu quả đến một phòng nhất định nào đấy thôi. This would save energy, but it would require a CO2 sensor in this room. Và để khắc phục cái vấn đề đấy thì chúng ta phải có một cái cảm biến CO ở trong phòng. Tức là ý của ông Mac ở đây là cái hệ thống này nó có cái ưu điểm hơn các cái hệ thống cục bộ kia là ở chỗ nó điều khiển được cái lượng khí tươi cấp vào phòng tùy theo, đúng không? Theo cái cảm biến, tức là ở đây là ông Mac đang nói đến cái về gọi là cái nhược điểm của hệ thống về nhược vấn đề điểm cấp. hay ưu điểm? Nhược điểm là khi với cái hệ thống cấp khí tươi ở đây muốn mình tôi có lẽ phải nói rõ thêm cái này, tức là với các hệ thống VAV nó cấp cái công suất tải của hệ thống thì thông thường sẽ theo cái nhiệt độ ở trong phòng, nhiệt độ càng cao lên thì nó sẽ cấp không khí càng lớn, càng nhiều vào công trình để làm khí lạnh càng lớn vào phòng để làm lạnh. Nhưng mà khi mà các phòng mà tải nó thấp đi, cái tải ví dụ tải tức là số người trong phòng, số người trong phòng thấp đi, hoặc cái ở đây thì nó sẽ cấp lạnh với một cái lượng lượng khí tươi nó không đổi, nó sẽ giảm đi, là cái lượng khí tươi nó tương ứng với cả cái lượng khí lạnh cấp vào phòng. Khi mà lượng lạnh giảm đi, lượng khí tươi sẽ giảm đi và có thể nó dưới cái mức yêu cầu cho phép tương ứng với số người, thì dẫn đến là ở một số phòng có thể nhất định nào đấy sẽ xuất hiện cái tình trạng là thiếu khí tươi trong phòng. Lại ventilation ở đây là theo hiểu nghĩa là thông gió, là cấp khí tươi vào phòng. Tại vì chúng ta là cái hệ thống VAV này là nó chức năng của nó là làm lạnh ở bên trong, cái chức năng chủ yếu của nó, cái đầu tiên của nó là để làm lạnh, cấp khí lạnh vào công trình. Là tỷ lệ khí tươi và tỷ lệ cái cấp lạnh vào công trình là có tỷ lệ nhất định. Ví dụ là thông thường nếu như anh làm tính toán rồi, thông thường tỷ lệ khí tươi là 30% cái tổng khí không khí cấp lạnh vào quả. Vâng, tức là như là ví dụ khi mà chúng ta giảm xuống từ ví dụ 100 xuống 70% thì cái lượng khí tươi cấp vào phòng sẽ từ 30% tổng lượng khí cấp vào phòng giảm xuống còn khoảng 20 mấy phần, cùng giảm đều, thì rõ ràng đấy thì một số cái phòng mà cấp vào đấy mà nó chia ra cùng nhiều, ví dụ các phòng nó giảm rất mạnh thì nó sẽ dẫn đến cái lượng khí tươi cấp vào phòng đấy nó sẽ thấp đi. Cái tỷ lệ, cái số người, ví dụ như cái phòng đấy của anh nó anh tắt đèn đi thì nó sẽ giảm nhiệt đi, giảm lạnh đi, lại lượng không khí tươi lượng không khí cấp lạnh vào phòng nó sẽ giảm đi, nhưng số người trong phòng không thay đổi. Thì đấy là một cái trường hợp. Hoặc là tại vì tức là ở đây là đang nói đến cái câu chuyện là chúng ta điều khiển theo nhiệt độ. Cái hệ thống VAV là hệ thống điều khiển theo nhiệt độ, nhưng mà lượng khí tươi ở trong phòng nó lại không được điều khiển theo như thế. Vâng, đấy là cái tỷ lệ nếu thông thường. Nếu mà người trong trường hợp đấy là trong trường hợp tốt, nhưng mà nếu như trường hợp nó không bị thế hoặc là thấp đi quá nhiều, tại vì thiết bị các thứ nó rất nhiều trong phòng vòng. Vâng. Và người ta điều chỉnh nhiệt độ bằng cái đắt trích, tức là bộ cảm biến ở nhiệt độ giảm lạnh thôi. Tức là nhiệt độ trong phòng là cái cảm biến đấy nó làm lạnh nhẹ hơn, còn cái lượng tươi là hoàn toàn không thay đổi. Cái lưa là không thay đổi là theo cái tỷ lệ. Tell me what. Excuse me, let me translate. People understand that the VAV system does not control the amount of fresh air. Is it right? The VAV system does in itself. I need a picture, but basically what we do is the VAV system has an outside air damper. Say that. Tôi muốn nói là trong hệ thống VAV thì có cái
Fan khởi gió ngoài trời. Fan gió để cấp khí tươi ngoài trời. The outside air damper, when we have demand controlled ventilation, we move that damper based on how many people are in the space. Và khi mà chúng tôi thay đổi cái lượng là số người trong phòng thay đổi thì cái van gió đấy sẽ điều chỉnh theo. So that the percent, if we supply a cubic meter of air into this room, the percent of that cubic meter that's outside air will change. So it would be 30% outside air when this room's full, and it'll be 5% outside air when this room has only one or two people. Đấy thì tức là ông ấy nói là ngược lại với Khánh nói, tức là nó cái khí ngoài rời là nó thay đổi đúng không? Khi mà cái phòng này đầy thì là cái lượng khí tươi cấp vào là 30%, còn nếu mà phòng này mà ít người thì lượng khí tươi cấp vào chỉ là 5% thôi. What we do is we put a sensor in this room. Chính vì thế là ông ấy mới nói là chính vì thế người ta mới cần cái cảm biến CO2 ở trong phòng để mà cảm biến xem là phòng đấy có nhiều người hay không, chứ còn nếu không thì chỉ cần cảm biến nhiệt độ thôi, chứ cần gì cảm biến CO2. Cái đây là có một cái đấy là cái hệ thống VAV ấy, là mình cấp khí theo điều kiện là để điều khiển nhiệt độ. Hệ VAV là hệ cấp khí theo điều khiển nhiệt độ. Còn cái lượng O2 của mình, CO2 của mình là sử dụng điều khiển bằng cái lưu lượng khí tươi. Là cái chỉ điều khiển cái van gió thôi. So we have a sensor in this room là nó hai hệ thống độc that lập khác nhau. measures your CO2. Every time you breathe out CO2. So if a lot of people are in the room breathing out, we have a lot of CO2. Opens the damper. Tức là khi mà có nhiều người trong phòng ấy thì cái cảm biến CO2 này nó sẽ phát hiện được nhiều khí CO2 trong phòng, và cái van khí ngoài rời này nó sẽ mở ra để lấy thêm nhiều khí tươi vào cho đủ oxy. The thing that makes it harder is because we have the one unit serving all these rooms. Cái việc đấy là do khi chúng ta chỉ có một cái hệ thống chung để cấp cho nhiều phòng, phục vụ nhiều phòng. The position of the damper is controlled by the room with the most CO2. Cái lượng khí tươi thì được phục vụ cấp cho cái phòng mà sử dụng nhiều khí, có nhiều người sử dụng tiêu thụ nhiều CO2, cấp ra thải ra nhiều khí CO2 nhất. So we call that the critical zone, and the percentage outside air that zone requires, every zone in the building gets. Và cái lượng khí tươi lúc này cấp vào phòng cái tỷ lệ khí tươi cấp vào phòng sẽ tương ứng với cái tỷ lệ khí tươi của cái phòng tiêu thụ nhiều CO2 nhất. Tức là các cái phòng khác cũng được cấp lượng tương đương đúng không? Tương đương. Kể cả là ít người thì vẫn được tương đương. Okay. So that is why a VAV system in a country where outside air is the biggest load is not a good solution. Và đối với các vùng khí hậu ẩm thì cái lượng khí tươi vào nó sẽ tạo ra một cái tải rất lớn, tỷ lệ tải của khí tươi rất lớn, sẽ dẫn đến là cái việc này sẽ không hiệu quả lắm về cái tiêu thụ năng lượng. Because one critical zone can make the amount of outside air to all the other spaces be larger than they really need. Và cái lúc này cái lượng cấp khí tươi vào phòng nó sẽ lớn hơn ở các phòng mà không cần thiết, và sẽ theo cái phòng lớn nhất. Anh ở đây vẫn có người vẫn chưa hiểu là chúng ta đang nói về hệ thống split system hay là hệ thống. Tức là đây là so sánh giữa cái hệ thống split lúc nãy. Hệ thống split lúc nãy là có từng phòng có quạt và có hệ thống cấp khí tươi riêng cho cái đấy. Thì cái lượng khí tươi họ cấp vào phòng từng phòng nó sẽ lớn hơn, nó sẽ tương ứng với cái phòng đấy luôn. Nhưng mà ở cái hệ thống VAV thì cái lượng cấp khí tươi nó sẽ chung cho có một đường cấp khí tươi duy nhất cho tất cả các phòng. Thì cái lượng đấy lại thay đổi. Có thay đổi sẽ dẫn đến là có sự chênh lệch nào đấy nhất định. Outside air is important for us to feel good and fresh, but it costs the most energy to cool outside air because of the humidity. Cái khí tươi thì rất là ngoài trời thì rất là quan trọng đối với cái sức khỏe con người. Tuy nhiên thì là cái khí tươi nó có một cái vấn đề là cái lượng ẩm cần phải xử lý rất là lớn. So, if we add a dedicated outside air system to our VAV system,
then we don't use that damper anymore. We only use the dedicated outside air system to supply the air, and we don't have that problem of the critical zone. Và trong trường hợp là chúng ta có một cái bộ xử lý không khí riêng cho khí tươi ngoài trời, chúng ta sẽ không bị cái vấn đề về cái lượng việc cấp khí tươi nó không hiệu quả nữa. So when we add the dedicated outside air system, we get a more efficient distribution of outside air, and we reduce the annual energy cost compared to the other systems. Và lúc này thì chúng ta sẽ giảm được cái năng lượng tiêu thụ so với các hệ thống khác. But it costs more, and to do it, you have to run duct work twice. You have to run sheet metal ducts to the room 2 times, once for supply air, once for outside air. Và lúc này chúng ta phải đi 2 đường ống riêng biệt, một cho cái ống cấp khí lạnh và một đường cho ống cấp khí tươi, là sẽ tăng cái lượng số lượng cái hệ thống ống sẽ tăng gấp đôi. Next, we looked at variable refrigerant flow, which you're familiar with. Go ahead. Tiếp theo là cái hệ thống thay đổi lưu lượng chạy lạnh, hệ thống điều hòa nhiệt độ trung tâm sử dụng ga, mô chất là ga, có thay đổi lưu lượng mô chất ga, gọi là VRV, VRF. Variable refrigerant flow looks like split systems. Looks like where we started, DX, split, air conditioning, except for the condenser. The thing outside serves many splits, many inside units. So they serve many evaporators. One condenser, several evaporators. Về nguyên lý hoạt động thì khá giống với hệ thống điều hòa cục bộ. Và cũng sử dụng cái dàn trao đổi nhiệt, sử dụng môi chất ga làm lạnh là ga. So this is like the variable air volume system in that one system can move the refrigerant or the cooling between different rooms. So if it needs to be cool in here, we can supply the refrigerant to this air conditioner. If it needs to be cool out there, the same refrigerant can go over there. Và cái hệ thống này thì có thể cấp cùng một lúc đến nhiều khu vực. So instead of moving air, variable air volume, we're moving refrigerant, variable refrigerant volume. Và cái lưu lượng cấp ga cấp đến từng khu vực nó sẽ là môi chất lạnh cấp đến từng khu vực nó sẽ là khác nhau. But the same principle. Cùng một nguyên lý như hệ thống VAV. This is a fairly expensive system, 1.9 million, but it uses the smallest amount of energy, 33,000 per year, and has a good net present value. Và ở đây thì cái chi phí đầu tư ban đầu sẽ cao hơn là 1,9 triệu đô, nhưng mà chi phí vận hành sẽ thấp hơn, 33.000 đô một năm. The reason it's not a higher net present value is at least in America where the study was run, they believe that the maintenance costs will be higher because we're not as familiar with it as people in Vietnam and Japan and other places. Một trong những nguyên nhân cái chi phí suất đầu tư cao cho hệ thống này là do các hệ thống điều hòa ở Mỹ thì kỹ sư điều hòa ở Mỹ thường không dành về cái hệ thống sử dụng phổ biến cái hệ thống này như ở Việt Nam hay là Nhật Bản. The problem with variable refrigerant flow in Vietnam is it cannot remove enough moisture to dehumidify the space if you bring in outside air. Và trong một cái vấn đề với cái hệ thống VRF này là không thể đảm bảo được cái độ khử ẩm cho không khí ngoài trời được cấp vào bên trong phòng. It's just impossible. It cannot remove that much moisture from the air. So you have a choice of either not bringing in outside air and having the room feel stuffy and not meeting your building code, or you have to add a dedicated outside air system if you're going to meet the building do code. là không thể đảm bảo cái việc khử ẩm cho không khí ngoài trời thì hoặc là chúng ta phải đóng cái van ngoài trời và đóng cái van cấp khí tươi vào để đảm bảo độ ẩm, độ lạnh, hoặc là phải có một hệ thống cấp khí tươi riêng biệt. So the dedicated outside air system will cost more money.
cái hệ thống cấp khí tươi mà có thêm bộ xử lý khí tươi, nếu thêm bộ xử lý khí tươi thì cái chi phí sẽ tăng lên. It will save a little bit of energy, but it's already an efficient system, so it doesn't save that big a difference. Tuy nhiên thì cái chi phí vận hành sẽ thấp hơn một ít, và cái đây có thể coi là một cái hệ thống hiệu quả hơn. Let's see if I got it on there. No. The big difference is when you put it on, when you use the dedicated outside air system, you have the building in control for humidity. In other words, when we run the models, you'll see that with it, it's not humid in the building, and without it, it was humid. So for the same amount of energy, you get a lot more comfort. Cái vấn đề ở đây là khi mà sử dụng cái hệ thống cấp khí tươi riêng biệt thì cái công trình nó sẽ xử lý được cái vấn đề khử ẩm cho không khí tươi và đảm bảo cái độ ẩm trong công trình. So the pros and cons, it's more efficient distribution of outside air with dedicated outside air, simultaneous heating and cooling without electric reheat, more direct response to space heating and cooling requirements because each room has its own unit, reduced annual energy cost, and it's about the same life cycle cost. Những cái ưu điểm khác là việc có thể tiến hành làm lạnh và ẩm đồng thời mà không sử dụng bộ sấy điện, và và có thể đáp ứng cái việc là cái tải của không gian sử dụng tốt hơn so với cái hệ thống cấp sử dụng trung tâm, giảm cái chi phí so với cái hệ thống cơ sở, và cái tổng chi phí vòng đời nó sẽ tương đương. You are using a lot of copper piping, refrigerant piping, and condensate piping by putting these units every place in the building. Và tuy nhiên thì nó dẫn đến việc là phải có những cái hệ thống ống đồng đi dẫn đến tất cả các không gian ở trong công trình. These are complicated pieces of equipment, and there's many of them. Much more complicated than a normal DX split system. Và dẫn đến cái việc là việc đi bố trí đường ống và việc thi công nó sẽ phức tạp hơn nhiều so với việc lắp đặt cái hệ thống cục bộ, làm lạnh cục bộ. People worry about noise, but the newer systems aren't that much more noise than normal diffusers blowing into the room, normal grills. Và dẫn đến do là các hệ thống này đặt ở bên trong phòng thì có thể dẫn đến cái độ ồn, vấn đề ồn ở trong. We use a NC. Do you use NC? Noise coefficient? Yes. And our noise coefficient for a grill is about 35, and for these units are at 33 or so, about the same place. 30 and 33. NC, I don't know if they. Nếu tính theo độ ẩm, độ ồn theo giá trị NC thì với các hệ thống trung tâm thì khoảng 30 thì hệ thống này sẽ lên khoảng 33. So then we looked at air-cooled chilled water. Chilled water, if you're over 100 tons, you can start looking at 100 tons, which is so many kWs. 100 tons is about 360 kilowatts. 360 kilowatts or larger, you can start looking at chill water. Chill water probably won't pay back till you get to about 300 tons. So that's 900 or 1,000. 300 pounds. What? 300 tons. 300 tons, 1,000 kilowatts. Yeah. To about 1,000 kilowatts, it probably will begin to be the most efficient system. But until your building is that size, it probably is better to use one of the other systems. But this was a big building, a 4-story large building. Với các hệ thống mà từ 300 bắt đầu khoảng từ 360 kW trở lên. So the first cost thì bắt đầu sẽ sử dụng hệ thống chiller trung tâm. Nhưng mà ở cái cỡ cấp của công trình này thì sẽ sử dụng hệ thống VRV. So the first cost is about the same as our VRV system in the same neighborhood. Cái chi phí của cái hệ thống này sẽ lớn. And the energy cost is a little bit higher actually than the VRV. Và cái chi phí năng lượng sẽ lớn hơn so với hệ thống VRV.
Because we only have one or two chillers instead of all those condensers all over the building in the other systems, the maintenance cost is quite low, and so the net present value is the best, the highest. So it's why it's a net Present value. net present. Yeah, that's your cash flow. That's life cycle cost talk. What it means is that if you sum up all the cash flows, the negative cash flows, you get a net present value on the today. So it's just a statistic accounting term that means what the sum of the cash flows over 15 years is worth. Đây là liên quan đến cái vấn đề tổng chi phí dòng tiền trong quá trình thực hiện hoạt động của công trình. Higher the number, the better. Which is not intuitive. More efficient distribution again when we've added DOAS to it. More direct response to the heating and cooling requirements. The first cost due to the chilled and chill water piping is quite high, but it is competitive. We compete. VRF and chill water both cost the same amount per kW or very close to the same amount. Với cái hệ thống này thì các ưu điểm và nhược điểm thì nó sẽ khá tương đương với một cái hệ thống VRV sử dụng hệ thống DOAS. Ok. Tuy nhiên là cái chi phí, cái suất đầu tư sẽ khá là tương đương nhau. All right, so if we do it on a single chart so you can look at it more easily. System type, DX split, DX VAV, VRF, chill water fan coil units. Energy use with dedicated outside air. Ở đây là cái so sánh về cái năng lượng sử dụng đối với các hệ thống mà khi sử dụng bổ sung bộ xử lý không khí riêng biệt. So you can see that the VRF in our study turned out to be the best system. Và chúng ta theo các bảng thông số này, chúng ta có thể thấy là hệ thống VRF sẽ trở thành cái hệ thống hiệu quả nhất. Because of the first cost, the owner selected this system. Could you repeat? Because what? Because it was the cheapest to buy the first day, the owner decided he liked this one best. Và cái này là cái hệ thống mà chi phí đầu tư ban đầu là thấp nhất. So, but if we look at the humidity, which I was talking about, this is the split system DX without dedicated outside air. This is the percent relative humidity. Ở đây là cái bảng cái tình trạng cái nhiệt độ ẩm trung bình trong phòng theo tháng với hệ thống điều hòa cục bộ mà không có hệ thống xử lý không khí tươi ở khu vực Hà Nội. This is the maximum for the year in the room in the different months. This is the average and this is the minimum. So at maximum, we were almost 80% relative humidity in June, July, and August. Đối với các hệ thống này thì cái đường đỏ là cái đường mà cái độ ẩm lớn nhất, đường xanh là đường độ ẩm trung bình và đường xanh nước biển ở đây là đường độ ẩm thấp nhất. Thì ở đây chúng ta có thể thấy là cái từ tháng 1 đến tháng 8 thì độ ẩm trong phòng thường xuyên lớn hơn 75%. So if we add the DOAS, if we add the dedicated outside air system to the split systems, you can see we bring it at worst right at 70 constantly. Khi mà bổ sung lên hệ thống xử lý không khí tươi riêng thì cái độ ẩm sẽ giảm cao nhất trong phòng sẽ giảm xuống mức 70%. And remember, this was for a little bit less energy, we're getting that much better performance. Thì chúng ta có thể thấy là chúng ta có thể đạt được một cái hiệu quả tốt hơn khi với cái mà sử dụng ít năng lượng hơn. So just to make it clear what a split system is, this is the outside air unit, the condenser. This would be hung on the wall or sitting on the ground or on the roof.
This is the air. This is the inside unit, the air handling unit. And Ở đây this là would be cái the cold dàn air nóng blowing. đặt ngoài, phải đặt ở bên ngoài, có thể treo ở trên tường hoặc là đặt ở trên mặt đất. Và đây là dàn lạnh ở bên trong. So this is another picture of it. This is the outside unit. This is the inside unit you're used to seeing. Ảnh khác, từ minh họa khác với dàn nóng và dàn lạnh đặt ngoài. It's 3 o'clock. 3 o'clock. Bây giờ là 3 giờ. You want to break? We keep going for what time are we supposed to stop for the first break? First break. 3:30. So a split system, again, it's simple, it's low first cost, it has no pumps or cooling towers or anything that are difficult to maintain. Its problem is that the distance between the condenser and evaporator is limited. You have to hang them and be close to each other. And the equipment is sized at the peak of each zone with no diversity between zones. Ở đây nhắc lại một chút về những cái đặc điểm của hệ thống điều hòa cục bộ, như là chi phí thấp, không cần sử dụng bơm hay là cái tháp giải nhiệt và không có cái hệ số đồng thời. The direct expansion DX system that we used for the variable air volume has everything we just looked at in one big package. Đây là cái hệ điều hòa không khí sử dụng môi chất ga mà được gói trong một cái cụm duy nhất. This is the evaporator and fan. This would be the inside unit in a split system. Đây là cái bộ dàn bay hơi để làm lạnh không khí. And this would be the outside unit with its fans and condenser coil. Đây là dàn giải nhiệt, dàn nóng giải nhiệt và sử dụng để hút để làm giải nhiệt cái lượng lạnh đi, giải nhiệt. The VRF system has the same outdoor air unit. It's just a little bit bigger. And then it comes into some sort of control box, a branch controller, and splits out to serve many different evaporators in many different spaces. Và đây là cái cấu hình của một cái sơ đồ nguyên lý của một cái hệ thống VRF với các hệ thống dàn lạnh cấp ở một số phòng và dàn nóng cấp đến một số phòng khác để làm sưởi cấp lạnh và sưởi ấm đồng thời. And these single lines may represent 2 or 3 refrigerant lines depending on what manufacturer you're using. Mỗi cái đường vẽ một nét đường ống này thì có thể đại diện cho 2 đến 3 đường ống tùy thuộc vào cái hãng sản xuất. The VRF system is as efficient as most chill water systems. Cái hệ thống VRF thì có thể có hiệu quả tương đương với cả hệ thống làm lạnh nước, sử dụng nước lạnh. They vary their supply air temperature to meet the room load. Hệ thống này thay đổi cái nhiệt độ cấp để đảm bảo để đạt cấp đáp ứng tải. You can buy the control package that will make it a dry process that will try to help lower the humidity. Khi mà có thể sử dụng cái quy trình làm khô để mà đảm bảo giảm cái độ ẩm trong phòng. But you should not rely on that in Vietnam. Tuy nhiên đối với Việt Nam thì cái quy trình đấy nó không thể đáp ứng được yêu cầu. The piping distance is limited, but not nearly as limited as with a plain DX split system. Cũng có cái hạn chế về đường ống, nhưng mà không ngắn, nhưng mà không bị giới hạn nặng nề như là cái hệ thống làm dàn lạnh cục bộ. You may have problems with outside air if you do not use a dedicated outside air system. Cái không khí tươi mà chưa qua xử lý thì có thể là đã gây ra vấn đề. You still have one unit in each zone, but you have multiple units per compressor. Mỗi vùng thì cần một bộ xử lý, cần một dàn lạnh,
Tuy nhiên thì nhiều dàn lạnh có thể chung một máy nén. This allows diversity like a variable air volume system with no pumps or cooling tower, and it has a much better load match because it has diversity than a DX system. Và có thể ở đây chúng ta có thể sử dụng hệ thống đồng thời, không cần bơm vào tháp giải nhiệt, và do là cái hệ thống trung tâm thì có thể tăng và giảm tải tốt hơn, là cái đáp ứng tải tốt hơn là hệ thống làm lạnh cục bộ thông thường. So when you size a variable air volume system, this is one of the advantages you have. So let's talk about a block load. A block load is at any one time, the total load for the building. So if we had 4 rooms in a building at 9 a.m. in the morning, the block load would be 34,500. 10, 20, 34, 5. Just add up the zones. Ở đây là cái tổng tải lạnh của các vùng khác nhau theo tính ở từng thời điểm. Ví dụ lúc 9 giờ sáng thì cái tổng tải lạnh ở đây là 34.400 BTU giờ. So at 12 p.m. in the afternoon, the block load is 55,000. And at 3 p.m. in the afternoon, it's 45,500. Those are block loads. Và ở khi mà lúc 12 giờ thì tổng tải ở đây là 55.000 và lúc 3 giờ chiều là 45.000. So the outside unit, the condenser on a variable refrigerant flow unit, you pick the largest block load, which in this case would be noon, and you size that unit at 55,000 BTUs. Và cái công suất của cái dàn nóng thì phải chọn theo cái tổng tải của các vùng, tổng tải của các vùng ở thời điểm nó đạt cái mức cực đại lớn nhất là 55.000 BTU giờ. But the peak load is different. The peak load is the total of the worst of the zone loads at any time. So you would take 17,000 for zone C. You would take 14,500 for zone A. You would take 7,000 for zone B. See, at a different time was when it peaked, and 22,000 for zone D, and add up these over time, and you would end up with 60,500 worth of evaporators, worth of units inside. Tuy nhiên thì còn một cái tổng tải khác, đó là tải đỉnh của tất cả các khu vực, thì phải chọn theo cái tải của lớn nhất có của từng khu vực. Ví dụ như ở đây là cái tải của zone B là 7.000, zone A là 14.500, zone C là 17.000 và zone D là 22.000. Thế nên tải đỉnh ở đây sẽ là 60.500. Đây sẽ là cái tổng công suất lắp đặt của các cái dàn lạnh bên trong công trình. So if you had a plain DX split system, you would buy 60,500 BTUs of compressor condenser, and you can reduce that by using your variable refrigerant flow system. Thế nên chúng ta có thể thấy là ở đây chúng ta có thể lắp đặt một hệ thống dàn nóng công suất chỉ 55.000 trên cái tổng công suất dàn lạnh lắp đặt bên trong là 60.500. Đây là một cái ưu điểm của hệ thống VRF này. One of the things about variable refrigerant flow, though, is each manufacturer has some special parts you have to use. This manufacturer has a special Y copper that you split the refrigerant flow to each unit. Obviously, when you're buying you have to buy extra parts from each manufacturer. Generally, they're more expensive. Okay. What's this? They charge you more than they're probably worth because you have to buy them. Okay. Josh? These branch Ys. You have this manufacturer that sold you the equipment also sells you this special fitting he makes you use. Obviously,
this is an expensive piece of copper that you have to buy. So the system is it gets more expensive even though you're buying less compressor. Tuy nhiên thì các hệ thống VRV có những cái bộ chia ga với cái chi phí khá là đắt, và mặc dù chúng ta bất kể là chúng ta sử dụng cái công suất dàn nóng như nào thì cái bộ chia ga này vẫn là như vậy. You probably need to let the manufacturer do your piping for you. Even if you're the best engineer in the world, you probably, because of liability and guarantee of it working, you probably need to let the manufacturer you decide to use lay out the piping for you to make sure that you have a good VRF system. It's a Mặc dù complicated cái system. việc đi ống chúng ta có thể tự tính toán, nhưng mà tốt nhất là chúng ta nên để cho hãng kiểm tra cái việc bố trí đường ống của chúng ta. But you need to review it and to make sure that it's optimized. We laid a system out 3 different ways, and it varied in the footage of pipe and the number of fittings quite a bit. So there is you need to watch what's going on. Chúng ta có thể kiểm tra cái cách đi đường ống đấy nó đã phù hợp và tối ưu chưa. Ví dụ ở đây là 3 cách đi đường ống khác nhau với tổng chiều dài độ đường ống và các số lượng kết nối cùng những cái số lượng mối hàn nó khác nhau. So now if we look at chillers, again, these chillers are only work well in bigger systems. Cái hệ thống sử dụng chiller cấp nước lạnh, máy sản xuất nước lạnh chiller thì thông thường sử dụng cho hệ thống lớn. Scroll chillers may save you some, may be a good choice because there will be only one instead of very many. But as far as energy use, an air-cooled scroll will probably use the same amount of energy as the normal condensers. They'll probably use the same amount. Hệ thống sử dụng chiller, sử dụng máy nén xoắn ốc thì có thể thông thường thì cái hiệu suất sẽ tương đương với cái hệ thống điều hòa cục bộ, và thường thì được sử dụng ở giải công suất dưới 150 tôn, ở đây là khoảng 450 kW. Rotaries are they're bigger, and they're a little more efficient. So there may be a good reason to use a rotary chiller. Hệ sử dụng trục vít, máy nén trục vít thì thông thường từ công suất từ khoảng 300 kW đến 1000 kW. Centrifugal chillers are about use about a third of the energy as a split DX system. Very efficient. Cái hệ thống máy nén sử dụng chiller máy nén ly tâm thì có hiệu quả gấp 3 lần so với cả các hệ thống cục bộ thông thường. But you have to those are water cooled, so you have to have a cooling tower, and that means you have to do cooling tower maintenance and buy water. Tuy nhiên chúng ta phải mất năng lượng để bơm nước và cho cái hệ thống quạt tháp giải nhiệt. But chilled water is colder, and the way you operate with it does better dehumidification than a DX system. Tuy nhiên thì cái trao đổi nhiệt dàn lạnh sử dụng nước lạnh thì cái khả năng khử ẩm tốt hơn với dàn lạnh sử dụng ngôi chất ga. That's because a chill water system, as you slow it down, it still flows water through the cooling coil and removes moisture. Where a DX system cycles off. It stops running, and a wet coil could actually add moisture to your room. Do là khi mà chúng ta giảm lưu lượng đi thì cái dàn lạnh sử dụng làm lạnh bằng nước thì vẫn cấp nước lạnh, một nước lạnh với nhiệt độ cố định đi qua cái dàn lạnh. Do đó thì vẫn có khả năng khử ẩm. Trong đấy khi đấy cái dàn lạnh sử dụng môi chất ga chỉ đóng lại. Do đó là có thể làm lúc đấy không khí sẽ cấp cái quá trình khử ẩm ở dàn lạnh cấp ga khi đóng lại nó sẽ ngừng lại. Lúc đấy không khí vẫn bị ẩm. So it's more efficient, and it costs more, and probably
gives you the most comfort in the space. Do đó thì là cái hệ thống sử dụng nước lạnh thì sẽ đảm bảo cái độ tiện nghi hơn. Here's a delegation from Vietnam in front of a giant centrifugal chiller serving the hospitals in Houston, Texas. Ở đây là ảnh một cái đoàn nhóm của nhóm làm việc ở của Việt Nam trước một cái máy chiller cấp lạnh cho khu y tế ở thành phố Houston, cho cả một cái bệnh viện, cái khu bệnh viện rất lớn ở thành phố y tế Houston, Mỹ. So the water-cooled chiller, again, this is with the cooling tower, are normally offered the lowest energy per unit of cooling. Chiller giải nhiệt nước, máy cấp lạnh, làm lạnh nước, giải nhiệt bằng nước ấy, thì thông thường là đưa ra một cái năng lượng tiêu thụ trên một đơn vị lạnh là thấp nhất. The units you place in the building can vary from a big unit in a room of its own or a little unit hung above the ceiling. Very many choices. Và chúng rất là linh hoạt, có thể phục vụ được rất nhiều loại cái thiết bị làm lạnh khác nhau. With chill water, water-cooled chill water, you have many energy recovery and economizer opportunities in your plant, in your chill water plant. Bạn có rất nhiều cơ hội để thu hồi năng lượng và làm cái economizer. Đây là một cái cách gọi làm lạnh miễn phí, gọi free cooling đối với theo đường nước. In many places, like in Houston, this plant serves many buildings. So it's called district cooling, and it cools the hospital district from one single location. Lots of pipes run underground. Ở đây thì ở Mỹ thì các máy này được lắp đặt ở các trạm lạnh lớn, phục vụ cho cả một khu vực rộng. Ví dụ như ở đây là phục vụ cho cái quận y tế ở thành phố Houston. This allows the quality people that maintain the equipment to work in one area instead of many different buildings. So you can hire really good staff if you've got a great big plant, and each building doesn't have to hire its own staff. Do đó thì cái nhân lực bảo trì ở đây sẽ thật thấp hơn, do là chỉ có phục vụ cho một khu vực duy nhất thôi, không cần từng tòa nhà phải có một cái lực lượng vận hành bảo trì riêng biệt. You sure? Seems wrong. So they're not ready for us, are they? Anyway, I'm checking because I thought we got out. I guess we get out late. Anyway, air-cooled chillers. So now those were cooling towers. Air-cooled chillers are quite a bit cheaper. Here's a picture of an air-cooled chiller. We saw some the other day at a hospital, a clinic. Air-cooled eliminates the need for the cooling tower and the condenser pumps. Đối với chiller giải nhiệt gió thì không cần phải có cái dàn. They told me 3:30. All right. Do không cần cái tháp giải nhiệt và cái bơm nước giải nhiệt. And so it's a good time for a break because I'm running out of my energy right now, and it'll be a good break. So we'll stop here and we'll start with air-cooled chillers and keep going through systems. I hope you find this useful. What I'm trying to do is to go through the main systems you may use here in Vietnam, give you some pluses and minuses, and tell you where they might be applied best. So we'll continue that after the break. Tôi xin tạm dừng ở đây vì hiện nay đã đến giờ nghỉ giải lao. Chúng tôi sẽ cố gắng quay lại với những cái hệ thống mà thường được sử dụng ở Việt Nam ở trong cái slide tiếp theo, những cái phần thuyết trình tiếp theo. So you can go get something to drink and eat.
Vâng, vâng, vâng. The architects have spoken again. We have 15 minutes to wrap up. Cái phần tiếp theo này sẽ kéo dài trong vòng 15 phút. They don't even give me the right equipment. All right. So air-cooled chillers, to repeat, they eliminate that cooling tower and the condenser pump. So you have one less pump and you don't have to buy water. Ở đây là cái chiller giải nhiệt gió thì không cần cái dàn lạnh giải nhiệt nước và cái bơm giải nhiệt. You also don't have to buy chemicals and do all the maintenance with the cooling tower. Cooling towers, you need to think about whether the customer can maintain a cooling tower. Đối với các hệ thống giải nhiệt nước thì cần các bộ xử lý nước, và chúng ta cần phải lưu ý đến cái việc mà khách hàng của người sử dụng khi để có thể mà bảo trì cái hệ thống giải nhiệt. But an air-cooled chiller is rejecting heat to the same temperature as your DX systems, so they cannot be much more efficient. Tuy nhiên thì cái chiller giải nhiệt gió này là giải nhiệt theo cái nhiệt độ không khí bằng cái không khí ngoài trời. Do đó thì cái hiệu suất nó sẽ không tốt hơn cái chiller so với cái hệ điều hòa cục bộ. But a valve, a chill water valve is a better control than a compressor turning on and off. Và tuy nhiên thì sẽ có ưu điểm là có khả năng điều khiển cái tải ở dàn chai độ nhiệt lớn hơn, tốt hơn. Gives you better humidity control, and a chill water pipe can run as far as you want. You don't have any distance requirements. Và có khả năng kiểm soát ẩm tốt hơn, và cái đường nước lạnh thì sẽ không bị ảnh hưởng bởi cái chiều dài khoảng cách như là hệ thống sử dụng ga. I made out a table for the ranges of efficiencies of the different equipment, whether it be a air-cooled chiller, a DX chiller, or a VRF. These gives you some idea of the different efficiencies of the equipment as you compare them. Ở đây là có cái yêu cầu về hiệu suất tối thiểu, hệ số cóp tối thiểu với từng loại máy nén và từng cái phương pháp giải nhiệt khác nhau. Again, cooling towers have the advantage of lowering the temperature to the wet bulb temperature versus the dry bulb temperature. In other words, you reject heat to the wet bulb temperature, which is always lower than the dry bulb temperature. Tháp giải nhiệt nước ướt thì có giải nhiệt theo cái nhiệt độ bầu ướt của không khí, và nhiệt độ này thường thấp hơn nhiệt độ bầu khô. But they use pump energy, they cost water, and they cost chemical treatment. And these costs reduce the savings, and until you get quite a big system over 300 tons, you probably should not consider a cooling tower. Which is the limit of the minimum capacity for the cooling tower? You can buy them for smaller, but the efficiency but they won't for payback is come from which one is limit for upper you offer? I would say 1,000 kW or bigger. Đối với các hệ thống lớn hơn 1.000 kW thì sẽ sử dụng cái tháp giải nhiệt, hệ thống giải nhiệt nước bằng tháp giải nhiệt sẽ tốt hơn. Và cái hệ thống này thì có bị tốn năng lượng cho bơm, cho nước bổ sung và cái xử lý nước. Và cái chi phí thì tiết kiệm được có thể thì không thể bù lại cái chi phí bỏ ra. The multiple zone VAV we went over quite a bit when we were talking about outside air, but this is a picture of how multiple zone variable volumes air systems work. Supply fan, VAV box, pressure control, return fan back to the unit.
a fairly complicated system. Ở đây là của cái sơ đồ nguyên lý của hệ thống thay đổi lưu lượng, làm điều hòa không khí thay đổi lưu lượng VAV cấp cho nhiều zone. Thì ở đây chúng ta có thể thấy có rất nhiều cái chi tiết, ví dụ như là bộ quạt coi lạnh, bộ VAV book, cái quạt hồi và những cái van điều chỉnh lưu lượng không khí. Multi-zone system is a VAV system is currently the most popular system in the U.S. and most of Europe. Đây là cái hệ thống mà sử dụng nhiều, phổ biến nhất ở khu vực Mỹ và châu Âu. One of the reasons it's so popular is you can put a thermostat for each of those VAV boxes, so everybody can have their own thermostat. Một trong những cái ưu điểm của nó là cho phép rất nhiều lắp đặt rất nhiều cái bộ điều khiển nhiệt độ từng khu vực cho mỗi VAV book. The heating is done at the VAV box. Và việc sấy lại không khí lại được thực hiện ở từng VAV book. Use constant temperature air, but you vary the amount of air delivered so you can save energy. Nó cấp không khí lạnh đến tất cả các vùng làm việc, một nhiệt độ không khí với nhiệt độ không đổi, tuy nhiên là thay đổi với lưu lượng cho từng vùng là khác nhau. For a big building, it's very inexpensive per square foot of building size. Very expensive all of us. Very cheap. Ở đây là cái hệ thống có chi phí ban đầu đầu tư thấp nhất đối với các tòa nhà lớn. It's larger loads that so you can use it for diversity is best. Nó tốt cho các tải lớn do là có cái hệ số đồng thời, có thể sử dụng hệ số đồng thời. But you do have that problem with outside air in the critical zone. Nhưng mà có cái vấn đề với cấp khí tươi cho các khu vùng sử dụng có cái tải người lớn. Fan coil units in each space are another option, and this again, you have a lot of pipe, a lot of insulation, a lot of maintenance above the ceiling, but it is another option for chill water lạnh use. cục bộ chạy nước là một cái giải pháp khác. Tuy nhiên chúng ta có rất nhiều quạt, rất nhiều dàn lạnh trong từng khu vực, mỗi khu vực sử dụng. Now we're going to talk about the dedicated outside air systems a minute. You must use one of these with your variable refrigerant system here in Vietnam. Các hệ thống sử dụng bộ cấp khí tươi riêng biệt thì phải sử dụng với một cái hệ thống dàn lạnh cục bộ, chạy là lạnh hoặc chạy ga. You should supply cool dry air directly to the spaces. You should remove the outside air load from these small VRF systems, and the air supplied to the space should be at a lower dew point than the space you're supplying it to. Hệ thống này sẽ cấp không khí lạnh và khô vào trong không gian sử dụng và loại bỏ cái tải của lạnh của không khí ngoài trời khỏi khỏi các thiết bị lạnh cục bộ như FCU hay là VRF. Và cái hệ thống này là yêu cầu là khi cấp khí tươi vào khí tươi cấp vào trong cái vùng làm việc thì phải có cái nhiệt độ điểm xương thấp hơn cái nhiệt độ điểm xương của phòng. So here's a picture of a modern DOA system, and one of the key elements is this energy recovery wheel right here. So we can have a desiccant or another type of treatment. Enthalpy recovery heat wheel. So energy recovery means you have a sensible recovery wheel that just does heating and cooling. Energy means that you have a wheel that's going to do some moisture removal. Một trong những cái cấu kiện quan trọng nhất của cái máy này là cái thiết bị bánh xe thổi nhiệt để giúp cho cái việc khử ẩm không khí ban đầu nó hiệu quả hơn, tốn ít năng lượng hơn. Here's a diagram of it. This is an interesting one in that this one is one we use when we don't have enough exhaust air. So we actually use outside air and dump it through the wheel to recharge it
and we run it through the condenser coil to change its enthalpy, and then we use it again as a supply. So it's a little bit different, but it's got the same wheels. Ở đây là một cái giải pháp sử dụng cái bánh hồi nhiệt khi mà chúng ta không có đủ cái lượng không khí cấp hồi lại thì ở đây chúng ta sử dụng cái không khí ngoài được làm nóng lên và cho chạy qua bánh cái gọi là cái bộ bánh khử sấy. So we supply this air directly to the room, not through the air conditioning systems. We put it. What most people do is they say it's room neutral air, the same temperature and humidity as the room. I try to get people to use it with lower humidity than the room, so it will be the dew point will be lower, and it will take up some of the moisture generated by a room full of people. Đối với các hệ thống DOS thì cấp không khí đây trực tiếp vào cái không gian sử dụng, và thông thường thì người ta hay sử dụng làm lạnh không khí đến điều kiện nhiệt độ và độ ẩm của phòng. Nhưng mà tôi thì tự khuyến nghị là nên cấp là không khí làm lạnh không khí ngoài trời đến khô hơn nhiệt độ phòng để có thể đảm bảo được cái tải ẩn của người ở trong phòng. This is another schematic of a dedicated outside air system. We only have a few minutes, so we're not going to go through this one. But you can see that the units can get fairly complicated. This is a real life job that Colin worked on. Ở đây là một cái ví dụ về một cái bộ xử lý không khí ngoài trời hiệu suất cao. Thì chúng ta ở đây thấy có thể có rất nhiều cấu kiện khác nhau, và cái này là hệ thống có thể trở nên rất là phức tạp. Ở đây cái slide này là do tôi lấy ở trong một cái đề xuất của các tư vấn thiết kế đối với cái giải pháp của họ cho cái hệ thống xử lý không khí tươi. And again, this is another picture of the same type of unit, just a little bit different view. Đây là một cái hệ thống khác, mà ở đây xin nói rõ thêm là cái này là cái đề xuất của thiết kế cho cái tòa nhà Vietinbank. And this is a psychometric chart. Now, normally I would force you to sit here at the very end and spend 15 minutes with me going through the psychometric chart. I think it's very important for engineers to use psychometric, especially when they're designing dehumidification or working with humidity, because this chart tells how air and water mixed operate, and it's an easy way to graphically make sure you're not making a mistake and you're doing the correct thing. Ở đây là cái biểu đồ không khí, nhiệt ẩm không khí, biểu đồ ID của không khí này rất là quan trọng đối với kỹ sư điều hòa, tại vì nó đưa ra các cái thông tin về cái nhiệt độ, độ ẩm. But all I'm going to tell you about the chart at this time, so we can get along to the question and answer period, is this blue is a dedicated outside air systems, how it would operate. Cái đường màu xanh là cái biểu đồ mô tả cái quá trình xử lý không khí của một hệ thống xử lý không khí tươi. This is an enthalpy wheel, this is a DX coil, and this is reheat. Ở đây cái đường chu kỳ đầu tiên là sử dụng cái bộ xử lý bánh xe hồi nhiệt. Cái chu kỳ thứ hai là sử dụng coi làm lạnh khử ẩm, và cuối chu kỳ cuối cùng sử dụng cái việc sấy lại. This was an actual submittal on a project, and it was designed from the outside air design conditions that you would normally design the air conditioning for. Cái hệ thống này được thiết kế với cái thông số không khí ngoài trời. Trời là cái điều kiện thông thường để thiết kế làm lạnh, để làm mát. This is another manufacturer's submittal, but he designed from the worst humid day. The temperature is lower, but the humidity is much higher. Tuy nhiên thì có một số nhà sản xuất khác thì đề xuất là phải thiết kế với cái điều kiện không khí ngoài trời là có thể là nhiệt độ bầu khô thì là thấp hơn, nhưng mà cái độ ẩm thì cao hơn. He used an enthalpy wheel
a cooling coil, and then back through another enthalpy wheel to get to this point. Ở đây chu kỳ đầu tiên thì sử dụng bánh xoay hồi nhiệt để là hạ cái độ ẩm của hạ enthalpy của không khí ngoài trời, sau đấy dùng coil lạnh và sử dụng một cái bánh hồi nhiệt lần thứ hai để hạ cái độ ẩm của không khí. So this one, designed for the worst humidity day, would have been a successful installation. This one would not have worked in the spring and fall when it's high humidity but not quite as hot outside. Cái hệ thống đường màu hồng biểu hiện theo xử lý theo đường màu hồng, màu đỏ này, màu cam này thì sẽ xử lý được không khí tươi ở khi mà cái nhiệt độ không khí ngoài trời nó không phải cao nhất nhưng độ ẩm là lớn nhất. Trong khi đấy cái hệ thống theo đường xử lý theo đường màu xanh này thì ví dụ vào mùa hè hay mùa thu cái độ ẩm ngoài trời rất cao thì nó sẽ không thể đáp ứng được yêu cầu của ẩm. So make sure if you're going to buy a dedicated outside air unit, it is sized for the worst humid day, not the hottest day of the year. Đối với các hệ thống xử lý không khí tươi thì cần được lựa chọn theo cái ngày ẩm nhất chứ không phải theo cái ngày nóng nhất, mà enthalpy độ ẩm cao, nhiệt độ là cao nhất. Thank you. So while the architects are answering